đã nhận được hàng nhưng mà test không nghe gọi được, chỉ nghe nhạc được thôi. Trên Shopee là nói có nghe gọi được nhưng mà không có chức năng đấy, chỉ có chức năng nghe nhạc. Hello. Lovely. So we have here
À. Không là bị BD hả? Có dầm lát nữa đâu cơm.
anh em mình tại sao lại để cho người khác chia rẽ tình cảm vậy?